Hello, chào các bạn đã quay lại với chuyên mục của mình, chuyên mục xàm xí. Chuyên mục xàm xí cùng Nikon Z30. Và bây giờ chúng ta có một gọi là kiện hàng đặc biệt. Hay các bạn thấy không? Vitrox 20mm f1.8 f2.8 AF. Con đây là con 56mm nha các bạn. f1.7 nè, ngàm Z. Chúng ta sẽ khui cái hộp này ra, unbox cho nó để xem là cái len 26 nó có giống như cái len len 20 nó có giống như len 56 không. Mình sẽ khui chỗ này ra, hình như được bọc bằng xốp thì phải. Ây da. Cái này hơi bị lục rồi, rung quá. Chắc phải làm lại cái này, nó bị lục quá. Rồi, được 50%. Xem nào. Hộp này hơi bị méo, móp này. Này mình mua Shopee nha các bạn. Giá thì các bạn sẽ xem nè, 3.298.000. Nó bình thường là giá nó tầm 3.500.000 đó cho cái len này, nhưng mà mình săn sale giảm được còn này còn bao nhiêu. Shop này đóng hàng hay ta, coi có bọc chống sốc không. Trời ơi, vải chưởng cái chống sốc. Hoài chống sốc cái này hơi bị tệ nha. Shop này đóng hàng hơi bị tệ. Đúng có một bịch chống sốc nhỏ, đúng có một lớp luôn á. Trời ơi, thiệt chứ, chả biết sao. Dọn bớt này, dính băng keo rồi. Ok, chúng ta sẽ tới nhân vật chính. Chưa gì mà thấy dính bụi dơ rồi ta. Khui nó ra. Vitrox có cách lấy hàng rất là khó hiểu. Lần nào mình lấy hàng nó cũng khó khăn hết. Cái len 20 này là dành cho full frame nha các bạn. Nếu mà mua cho crop thì mình phải nhân 1.5 lên. Từ 20 mình nhân lên thì nó sẽ tới tầm 30 mm nha các bạn. Tương đương 30 mm á. Này là auto focus nha. Nghĩa là lấy nét tự động á, chứ không phải là MF. MF mình săn một mớ len rồi. Len MF xưa cũ thì nó khỏe hơn. Dòng MF bây giờ chỉ nếu mà muốn mua MF thì chỉ có mua mấy cái bản MF góc rộng 10 tới 10 dưới 20 á, dưới 20 mm á thì mới nên mua, chứ còn mà mua tầm F thì nó giá nó cao quá, không đáng lắm. Đối với mình thì mình thấy nó không đáng. Còn các bạn nào thích thì các bạn có thể mua, nhưng mà mua mấy cái len đó thì phải mua hàng cực kỳ đắt tiền nha. Nếu mà mua hàng ấy thì nó không tốt đâu. Hàng đắt tiền thì nó mới xử lý méo cho các bạn được, độ méo của cái len á. Vitrox hay ha,
len nào cũng tặng một cái túi nhung để đựng len. Thằng 28 có, thằng 56 có. Đó, rất là nhiều thứ. Để mình coi kích thước nó có bằng thằng 56. Mình tính mua 23 1.4 nhưng mà không thấy ai share lại hết, cho nên là phải mua con 20. Đây, hai cái len bằng nhau nha các bạn, cùng size này các bạn. Đấy, cái này cao cho mình gắn filter nha, filter 52 nha. Con này chắc cũng là filter 52. Con này filter có 43. Con này xài filter 52 nè. Có nghĩa là cái mặt size của cái len thì nó nhỏ hơn. Nó vẫn kèm một cái hút che nắng, nhìn rất là kỳ. Hai cái hút này y chang nhau các bạn, có thể xài chung được. Nó chỉ khác mã số thôi. Ấy cũng giống mã số luôn, có nghĩa là nó xài chung. Mình để ra đây. Mình coi cái này coi. Khá là giống nhau. Chiều cao cũng tương đương nhau luôn. Len này của Vitrox thì nó hầu như là mình không có thấy nút để chuyển cho chế độ AF hay chế độ MF nha. Có nghĩa là nó sẽ xài chung trên cái máy luôn, chứ nó không xài ở trên này. Mình chỉ chuyển được ở trên máy thôi. Kính rất là đẹp. Để gắn vô máy coi, gắn vào bộ đệm coi. Bảo đây đang ở chế độ F. Tắt. Các bạn tháo len hoặc là gắn len thì nhớ để tắt máy trước khi làm nha, để nó ảnh hưởng tới sensor. Rồi ok, tắt len. F2.8 6 giây, 30 giây là hết mất. 1.6 mình đang để chế độ khoảng cách lấy nét rất là gần nha các bạn. Để mình chuyển qua mod A đi, tăng xài mod M. Cái nét hơi bị xu cana, mod A là nó tự động lấy nét luôn ha. Chuyển qua đây. Nó tự cân bằng luôn. Hình như mình chuyển qua mod A thì nó lại bánh xe của Z30 các bạn có thể xoay tròn được nha. Khoảng cách lấy nét rất là gần. F2.8 khẩu bự nhất. Để mình nâng ISO lên để cho nó sáng ra. Rồi chuyển qua chế độ rồi ok. Đấy, khoảng cách lấy nét của nó là tầm này, có nghĩa là khoảng bao nhiêu các bạn có thể lấy nét được trên cái hộp để mình coi thông số. Hiện tại thì mình không thấy trên này, trên vỏ cũng không có thông tin gì khoảng cách lấy nét, có nghĩa là nó sẽ nằm ở trên cái web. Bạn đợi mình xíu, mình lấy cái điện thoại để mình check coi. Vitrox
F2.8. Đây, mình đang ở trang chủ của Vitrock nha các bạn. STM lấy nét rất là êm. Thông số kỹ thuật, góc rộng, gọn nhỏ nhẹ. Ây chà, không thấy khoảng cách lấy nét ta. Con này nhìn khá giống. Đây, mình nhấn qua Vitrock của Nikon thì có nè. Cái lens dành cho Nikon thì nó lại có thông số đây rất là đầy đủ. Thứ nhất là 10 thành phần trong nhóm ha. Hình như là cái này chắc là tầm mấy lá khẩu đó, 10 lá khẩu hay gì á. Khẩu độ là f2.8 tới 16, khoảng cách lấy nét tối thiểu là 0.19 m, có nghĩa là nó sẽ tầm 19 cm hả ta? Đúng nhỉ, cũng khá gần á. Ngay đây kích thước chỗ này là 52, mà sao trên này nó lại để trên cái lens có các bạn, nó để rất là hay nha, nó để làm cho mình rối luôn á. Nè các bạn nhìn vào đây nè, các bạn có thể thấy image size phi là 43.3 mm, chỗ này có phi là 52 mm, có nghĩa là nó xài chung cái phi của filter của thằng này. Mình tháo cái này ra, bạn hơi cứng. Filter này là filter 52 nha các bạn, nó là Nano C CPL này của KNF. Ok, vừa đấy các bạn, gắn vừa. Rồi, cơ bản thì nó là như vậy. Để khi nào mình test thử hình ảnh ra từ con này thì mình sẽ up lên cho các bạn xem tiếp ha. Hiện tại thì mình mới đập hộp của nó, thì nó cơ bản nó chỉ có bao nhiêu thôi. Một cái len, một cái hút, hai cái cáp trước cáp sau, kèm một cái túi nhung để đựng len, một cuốn sách hướng dẫn, và một cái tờ phiếu bảo hành. Ủa sao nó dính cái ngắt trên này vậy ta? Shot này dở quá, trời ơi, mình gỡ không ra được luôn các bạn. Đây rồi, ra được các bạn nè, warranty card, hai cái đều có này mà chả có chữ gì hết. Ok, video tới đây thôi nha các bạn, mình kết thúc nha, nó dài quá rồi, 13-14 phút rồi. Ok, tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại.